nó hơi lệch qua bên tay phải so với nhân trung. And look at the profile. Nhìn cái profile, nhìn từ phía bên. This is the smile. Dạ, khi bệnh nhân cười. And yeah, so the profile is quite regular, I think. Dạ, thì profile tôi nghĩ là bình thường. So now let's look at the photos. Bây giờ chúng ta nhìn vào hình ảnh trong miệng này. Yeah, so this is the frontal shot. Nhìn chụp từ đây là chụp hình từ phía trước. So it seems, I mean, from this view as well, Và từ the cái view này á, maxillary midline is off to the right. cái đường giữa hàm trên nó đi qua bên tay phải. The reason might be the crowding Và here. cái lý do là có cái chen chúc rất là nhiều ở bên răng bên tay So phải. we should keep this in mind. Và chúng ta phải nhớ cái điểm này. And let's see the other views. Chúng ta xem những cái view khác. So this is, I think, the right side. Đây là phía bên tay phải. Yeah. So yeah, again we have crowding, Chen chúc. bit of crossbite tendency here. Có một cái cắn chéo ở đây. It's a class 2, yeah. On the Đây là ca hàng side. 2. And let's see the other one. This is the left. Phía bên tay trái. Left side seems better, Dạ, bên trái thì tốt hơn. but still class 2. Vẫn còn là hàng 2. Problem is there are Cái vấn some đề là- mandibular molars out. Có một cái So we have to cái see răng what to do hàm with dưới nhìn từ mặt nhai nó là cái gì đây? And these are the arches. Đây là cái cùng Yeah, so this is the maxillary one. Yeah, with the Okay. crowding there. có cái chen chúc giữa And 1, even 2 hay from 1, this 3. view, it Từ seems cái này chúng ta thấy the upper midline cái răng is cửa đường bit răng cửa hàm trên nó deviated lệch to the nó lệch right. qua bên tay phải. And let's look at the mandibular arch. You Cái see này là cái cùng hàm dưới. some molars are out. Và chúng ta thấy cái răng cối răng cối số 6 nó đã được đã bị nhổ bỏ. 36 á. 36 46. So I Bốn think sáu, there is bốn a sáu. bit of tipping as well. Dạ, nó nghiêng. Bên 36 cũng vậy anh, cái hình dáng đó thầy theo tức là có phải là răng 7 And răng 7. now we have the radiographs. Dạ, ở cái đó là răng 7 đó. 36 cái răng 36 nó cũng 37 nghiêng gần. Tức là bắt hai răng 6 ở dưới. Yeah, so from this one, Từ cái hình ảnh này ta thấy looks, I think, quite normal. I think khá là bình thường. the symphysis looks good. Và cái cằm Maybe cũng là thin, trong but nó hơi not mỏng too bad. nhưng mà vẫn còn được. And we have also the values Và chúng ta here. có cái giá trị ở đây. Hơi khó gì nha. Should be that. So A and B should be 1. A N B là number 3 là 1. Dạ. And then so here with 32, what's that? 32 là cái gì? 32 em cắt bỏ rồi. Em cắt bỏ cái chú giải đó rồi. 21 is impa. Yeah, impa is okay. The lower incisors are okay. Cái hàm dưới là ok. Impa là 21 á, số 21 là màu xanh đó, 32.75. Theo cái này theo chuẩn của tay. Theo chuẩn của cái phần mềm, người viết phần mềm là màu xanh là ok. Màu đỏ mới lại. Nhiều quá, bớt lại đi. Yeah, even the upper incisors should be okay. Dạ, cái răng cửa hàm trên cũng ok. Răng cửa hàm trên là 18, 19, 20 đó. Số 18, 19, 20 đó rồi. Không thấy 18, 19, 20. Chồng quá. Even vertically, I think Và theo chiều đứng should be normal. That kind of.
nó rất bình thường. I think so. Với cái hình này là bác sĩ làm khó người xem thôi. Một là bớt đi, hai là phải làm ra những cái bảng dữ liệu. Yeah, so Xuất ra cái bảng. let's look at the last one, the OPG. Đây, những cái OPG. Yeah, so see, there are big gaps down here. Đó, có một khoại hở rất là lớn ở đây, tức là cái đó là đằng sau bị mất. The main problem are the Thì roots vấn đề là cái chân răng. because of the Nó- excessive tipping. Nó nghiêng như thế này. Same there, Và big gap có một cái and khe hở rất lớn ở đây. big Một cái distance khoảng cách rất là lớn between giữa các cái chân the răng. roots. So well, not easy to close the gaps and Và bây then giờ chúng ta thể thấy là để get đóng lại cái the khe hở. uprighting. Đóng lại khe hở. And yeah, we see even from this view the Và crowding ở đây chúng ta có cái crowding at the chen chúc. maxilla. Yeah. Right. So what do we do? Giờ Question bây giờ is chúng ta sẽ làm cái gì đây? Câu hỏi đặt So- ra chúng ta sẽ làm cái gì? problem list. Chúng ta làm một cái I problem list. guess the problem, I guess, is the crowding maybe and the bites. Và tôi thấy đây là cái chen chúc. Yeah, and the question is Câu hỏi đặt ra là như vậy là thấy cái vấn đề là chen chúc này là mất răng nè, do lên them. đường giữa nè. Còn cái xương là hạng 1. Yeah. So probably, what do you think? I mean, would you extract Có nhổ răng không các anh chị? or not? Có nhổ răng không? Yes, yes or no? Yes. So definitely, I think we have to extract the upper arch. Và tất nhiên chúng ta phải nhổ hàm trên rồi. Còn So- dưới thì chắc phải Which one và would cái you nào chúng ta sẽ nhổ cái nào? extract here? Chỗ này nhổ cái nào anh chị? First premolar, first by I first think premolar. this one is, I think, a good idea. Dạ, tôi nghĩ là đây là cây nhổ cái này. The canine should Mang răng come ba there, xuống, mang răng ba xuống là vừa đủ luôn á. and we should have also the Và chúng space ta sẽ tạo ra cái khoảng for the lateral. để cho răng hai nó mọc ra. But also we have to extract, I think, on the Và other chúng ta side phải nhổ phía bên này so that we để can chúng ta có thể correct chỉnh đường the giữa. upper midline. Chỉnh đường giữa chúng ta phải đẩy cái đường giữa nó qua bên tay phải, bên tay trái cho nên không được khoảng. So, yeah, so this is the other Đây side. là cái phía bên này đây, Yeah, so phía bên tay trái. which one on this side? Phía này nhổ răng số mấy các anh chị? Số mấy? Do you think? First or second premolar? First premolar. Even the first, I think, yeah. So Nhổ răng số it 4. should be easier for the Nó midline. sẽ dễ cho chúng ta chỉnh đường giữa. Yeah, so I think I would go for this. Và tôi cũng sẽ nhổ răng số 4 trên. And to be honest, Vì I thành thật mà nói, actually I did a case like this long time ago. và tôi những ca này tôi làm cũng từ lâu những ca So thế này á. maybe you should start Và chúng ta here sẽ bắt đầu từ đây with this extraction. Yeah? với cái nhổ răng số 4 này. So you first extract Và this đầu one, tiên là chúng ta sẽ nhổ răng số upper 4. left 4, Nhổ răng số 4 and move the canine, và di in chuyển a răng, class one. răng nanh về hạng 1 and then start correct the và bắt đầu chỉnh upper midline. chỉnh cái đường giữa hàm trên, And later, và về sau I would extract the tôi sẽ upper nhổ right cái 4, răng số 4 phía But, phải. yeah, Phía later on. phải. Nhưng mà nhổ sau so that it's Để cho- easier to correct the để cho nó dễ chỉnh upper midline. là chỉnh đường giữa dễ. Yeah, so if we look at the Và nếu như chúng ta nhìn ở đây, arch, one, nhìn cái cung màm ở đây, yeah, see, I would start here tôi first. sẽ bắt đầu nhổ răng số 4 So này trước. this one out. Nhổ cái răng số 4 này trước Start to distalize và bắt đầu the di upper xa, left 3, di xa răng 3 and then the others. và những cái răng khác. And just later, I Và về would sau extract this. tôi sẽ nhổ cái răng số 4 này. Yeah, what about the mandible Và then? cái hàm dưới thì ta tính sao? Do we need to extract Chúng ta có cần nhổ or we don't? hay là không nhổ? Thing is, already a couple of teeth Và are bởi out. vì chúng ta thấy có hai cái răng này đã bị mất rồi, So hai what răng 3, do you 6, think? 4, 6 thì Would các bạn nghĩ you- sao?
extract some Có other nhổ thêm các cái răng nào nữa không? premolars Không. Có nhổ thêm cái răng cối nhỏ nữa không? or not? Có nhổ thêm răng cối nhỏ nữa không quý bác sĩ? Không. So this is the bites. Đây là cái khớp cắn. What do you think? Các bạn nghĩ sao? I don't know. I don't think I probably I would not extract. Và tôi sẽ không nhổ ở phía bên này. Definitely, I would Đây start không vậy? at the upper arch. Tôi sẽ bắt đầu với hàm trên trước đã. But in the mandible already, dưới. you know, these molars are out. Dạ. So Thì các cái răng cối lớn nó đã bị là nhổ rồi, đã bị mất rồi. some gaps Chúng ta anyway còn có at cái the khe hở. back. Có cái khe. You can also, if needed, perform a little bit of IPR. Và có thể là mài kẽ hàm dưới. But yeah, I think the priority for extractions is the upper arch. Và cái ưu tiên là nhổ hàm trên. Yeah, so I would try not to extract in the Tôi in the sẽ mandible. không có nhổ hàm dưới. Actually, the main question is what Và to do. cái câu hỏi with là chúng ta the- phải làm cái gì You see, with this, especially with this gap here. với cái khe hở này đây. Yeah, this one is nearly closed. Cái Yeah. khe này nó gần So- đóng lại hết rồi. Nó đóng hết rồi, đóng cái chuyện We, răng we, này, đóng hết we rồi. could try, Chúng ta you know, sẽ to upright the dừng trục các roots. răng, dừng trục các răng. Dừng. Yeah, maybe even this a little bit. Chúng ta sẽ dừng trục các răng And cối. it might be that it's not, you know, perfect, yeah. Giờ chúng ta thấy cái này But không có hoàn hảo. you get some Chúng ta some có improvement. một số sự cải thiện. The question is here. Cái câu hỏi đặt ra là ở đây. Very long. Yeah, this Chúng would be ta có time consuming if you upright chúng ta dừng trục and close the gap. và chúng ta đóng cái khe hở này lại. I mean, you could try, Chúng ta có thể là but takes a thử. lot of time. Và các gì phải làm này nó tốn nhiều thời gian lắm. So I would definitely try just Tôi to do, sẽ- if needed, a little bit of IPR. Tôi sẽ mài kẽ một chút, Upright this, yeah, dừng trục các răng and close this small gap. và đóng cái khe hở nhỏ này lại. This other side, I don't know. Ở phía bên này Maybe it's easier to have an implant có thể đặt một implant ở đây if the patient accepts the nếu bệnh nhân implant chấp nhận. as Or they can, if they can visualize, upright yeah, and you visualize. can try to visualize. Nếu Doesn't mà look muốn lớn á, muốn làm lớn, Okay. chơi lớn á, thì là dừng trục It- rồi it's đóng just- vào di gần lại luôn. it's time consuming. Là nó tốn thời gian lắm á. Move Bởi vì this. phải chú ý một cái quãng đường rất là lớn để dừng trục và cái chân răng, rồi phải kéo nó về phía gần này, tức là nó rất tốn thời gian. Look at the photo again. Dạ. Second, yeah. Ah, What can Thì about- đóng sai. You know, even the bone doesn't look too bad. Và cái xương không quá tệ, rất là xương ổn, chỗ cái tay phải á, nó This còn- side is actually và cái này á, về căn bản easy, yeah. rất là dễ vì thân răng nó đụng So- nhau rồi. It's just upright. Ngồi nó Thì thiếu. chúng ta chỉ cần dừng trục cái Anh răng bị vào này thôi. bị mất Other ca. side, Thì phía bên kia, not too Nói bad. ra, You see, bên kia không quá tệ. để mình so bù. it could be done. Chúng ta có thể đóng lại được. Nghĩ là Yeah, cấm you could lên. even try to Cấm lấy close. tiền. Chúng ta cần phải đóng lại. Sau đó Có thể Then, đóng lại. nó kêu là mừng. yes, you get some more space to Và align chúng ta sẽ có thêm cái the khoảng lower arch. để chúng Cái ta phần tích thêm nó còn chậm. làm thẳng hàng hàm dưới. And well, then I don't think you really need to extract. Và tôi nghĩ không cần phải nhổ hàm dưới, nhưng mà coi chừng đường giữa nhấn lại cái So cái này lại any đi qua. Dưới là other Chấp nhận treatment được. option? Có cái lựa chọn điều trị nào nữa không các anh chị? Other ideas? Có ý tưởng gì không? Có đồng ý với cách nhổ hàm trên không à? Anything else? Dạ, hàm dưới thì thầy kêu không nhổ, đóng phẳng. Or Đấy. any Yeah, other extraction at the upper arch? Hay là có một cái cách nhổ răng nào khác ở hàm trên không? nó rất xấu. Extract nếu nhổ răng 6 thì phải trồng răng. Kìa bên cạnh có một cái nó như vậy là bên đó chỉ có một răng cối à. 2 răng cối thì mình nhổ còn có 1 răng cối thì đâu được. Gì? Răng 4 tốt nhưng mà mình không thể nào mà có 1 răng cối được.
không thể có một cái hàm răng mà cái này không có răng 8. Nhỏ là nhỏ hay. Let me show you. Let me see if I If find. can we extract the first molar? Nếu nhỏ răng 8 á, thì răng 6 đó là phải cắm một cái implant răng cổ nhỏ đó. Which one? Up at the top. On the top, yeah. Too sick because this is the crown, Yeah. and we need to place an implant, right? At least a premolar size implant. An implant. Yeah, because yes, then you have to distalize. I know. Yeah. Thì nếu bên đó xét về cái đơn vị răng á, nếu mà nhổ cái răng số 6 là phải cắm một cái implant cỡ răng cổ nhỏ nó mới khớp được. You have root canal treatment. Yeah. Đây là root canal treatment. Còn không á thì nếu không nhổ Problem is, thì cái you răng see, then there is only one molar. ở đây chúng ta còn có một cái răng cối thôi. So cho nên I think you still need an implant. Yes. chúng ta vẫn At cần least là a cái premolar. Yeah. Dạ. And then yes, you can Và distalize. chúng ta có thể di xa. A little bit. Chúng ta có thể di xa được một đơn vị răng đó, có thể nếu nhổ đó phải kéo ra được một đơn vị răng thôi. Nhưng It could be done, but the có thể thing việc is, làm. I wouldn't of course close it completely, yeah, because otherwise you have only one Dạ, cho molar. nên chúng ta không thể nào đóng lại hoàn toàn, nếu không thì chúng ta chỉ có một răng cối bằng hàm đó thì không được, nó không có khớp được đủ gì dưới. So you can, you know, consider an extraction, but then have an implant with a small crown. Yes. Dạ, cho nên chúng ta có thể làm một implant với một cái mão nhỏ. So you can distalize the other teeth, the canine and the premolar in a class 1. Dạ. Cho nên ở bên đây thì nếu như mà muốn nhổ cái răng số 6 á thì chúng ta kéo lui được nửa răng, còn lại là cắm implant. It's easier một on this side, number 4. Ở bên này thì răng số 4. But I'm also concerned about the Và tôi rất midline. là quan tâm đến đường giữa. So that's why I thought to correct this midline, it's easier. Thì Actually, the chúng ta first cần phải premolar. có cây dừng trục. Nhưng mà ngay cả I noticed that the midline now is off to the right, both the upper and lower. So we need to move the lower anterior teeth to the left side, and so uprighting the molar means we distal tipping of the lower molar, not moving the root forward, but tipping To tip distal. to have some space for the moving on the anterior teeth to the left side. Tức là bây giờ mình nhìn thấy là cái răng cửa đó. We don't need implant, nhưng mà mình cần phải là dừng trục đó. Một phần thân răng nó ra sau, phần chân răng đi về phía gần, thì mới có cái khoảng để dời cái đám răng nằm dưới vừa làm răng hàm để đúng đường giữa. Vì đường giữa hàm trên hàm dưới đang trùng nhau và đều lệch qua bên phải hết. Nếu anh chị cứ dừng không, chân không là các anh chị sẽ thì nó lệch qua bên phải, nó lệch qua bên phải cho nên cần phải di chuyển qua bên trái. Di chuyển qua bên trái thì cần phải có khoảng thì phải dừng trục cái răng số 7 đó hơi về phía xa một chút, thân hơi về phía xa, chân hơi về phía gần, khó nhưng mà dễ rồi. So we did some uprighting mechanism, right? Yeah. Cantilever. Maybe, maybe. I wanna show you an old case which is similar to this. Thầy bây giờ thầy đang tìm một cái ca tương tự để thầy trình bày cho em cái cách làm. Cái này mà dây thẳng không được đâu, mình phải có cơ học dừng trục răng cối, chứ bỏ dây thẳng vô không thẳng lên đâu. Thì đấy, thầy đang tìm đấy. Nên đẳng cấp làm thầy rồi bởi vậy, nói cái gì là nó bấm máy ra liền cái đó. Ngoài tương đối, tức là cái khuôn mặt thẳng á, cái miệng do cái miệng ấy thôi. Người thì đôi răng nai nhiều, cung hàm hình chữ V. Mà cái này em hướng cái không nhổ răng cho nó mà biết có được hay không. Chụp phim chứ. Dạ rồi anh. Anh muốn xếp vào cái sau.
Lạnh quá hả? Để hỏi thử Tám bác cái nhiệt lì. độ rồi. Dạ. Xin tăng nhiệt độ lên chút được không? Tôi thì tôi nói nóng, với lại các anh chị thấy tôi đi không? Tôi đi qua đi lại nóng thì tôi cũng đang lạnh trong người nè. Với lại cái này ấm. Trường phái của anh và nhỏ gần tám. Xuống chỗ này ấm. Rồi đăng Mà tám. bên kia Cái lạnh. một gần tám này mình có phải nó ghi gần tốt dữ lắm. Chỗ này ấm. Những cái mầm này nó ở trên cao thì giả sử như 8 trên thì nó không ảnh hưởng gì đâu anh, đúng không? Thế gì chứ em cần giải quyết chen chúc nhổ chạy số 8 là nó ra 12 ly của em. IBM nằm kia em đặt dây vô chạy cho nó kích quạt xong em nhổ xong cái gì Nó cũng để một phần bởi vì những cái thân răng này nó hơi nghiêng gần. cái này đâu cần nhổ không? Đó, em hướng tới không nhổ mà hiện tại em đang đi cái quát ở bên trên á, với cái lấy rộng răng ở dưới. Cái này không cần nữa. Không nhổ. Em hết vô không? Hết vô à? Dạ. Kiểu vậy thôi nè. Dạ. Rồi tay lại. Mấy cái này làm nhiều chưa? Lấy mấy cái răng ngầm á. Dạ em chưa. Gì nè? Em tức là nhổ. Yeah, we can have a look at this patient. Dạ, bây giờ chúng ta hãy xem bệnh nhân này. With, Cái I này think chuyên similar dụng for some reasons. Cái ca này thầy thấy nó xin các anh chị mình giữ yên lặng mình đừng có bàn tán. But this guy, thì cái ca này thầy nghĩ nó giống cái ca kia một về he phương diện. was more class 3. Yeah? You Nhưng mà would ca see này thì hơi hạng 3. ended up in a class 3 relationship. Dạ, và chúng ta cũng sẽ kết thúc nó ở tương quan hạng 3. Yeah. So here, Ở đây if we look at the upper midline, chúng ta nhìn cái đường giữa hàm you trên, see it's to the left. Yeah? nó lại qua bên tay trái It's a little bit ungulated, deviated và to nó the hơi left, nghiêng. like this. And you will see why, because the Các bạn có thể guy thấy tại sao, has crowding here. và bởi vì có cái chen chúc ở So đây. it's the opposite of the other patient. Nó ngược bên so với cái ca của mình, ca của ca bác sĩ Việt Nam. So see, it's Và đây. straight profile. Profile thì thẳng, But nhìn bên thì thẳng. After Nhưng mà sau a few months of treatment, he sau became vài tháng class 3. Yeah? và bệnh nhân nó chuyển thành ca So see, hạng The hạng 3. crowding here Cái is chen on chúc the ở đây, left. ở bên trái này. Number 2, Đây là số 2, canine number 3, số 3 đây, number 4. Yeah? đây là số 4. Crowding here. Là chen chúc ở đây. Other side, Ở not phía bên này much nó crowding. không có chen chúc nhiều. And yeah, if we look at the molars, Nhìn vào răng cối, it's just one side, you see, where we have a gap. nó có một cái khe hở ở một bên And he wanted to close it. và bệnh nhân muốn đóng cái này lại. Yeah, so he wanted to upright Là chúng ta phải dừng trục lại, the molar. Yeah. dừng trục răng cối lại. So, discussing about treatment plan, you see, Và đặt kế hoạch điều trị của ca này. it's the overjet is not very increased. Overjet thì không có tăng And there is also, you see, crowding và down có here, chen chúc. and just a tiny gap. Ở đây có một cái khe hở nhỏ So- do mắc răng 6 đó. This, I think, is Và the cái reason này tôi why nghĩ là lý do, he became a class 3. đây là lý do mà nó làm cho bệnh nhân thành As hạng 3 rồi. I extracted Và tôi nhổ 2 premolars at the tôi nhổ top, 2 cái cối nhỏ hàm trên and then no extractions in the lower và không arch. nhổ ở hàm dưới. But I had to do a lot Và of tôi làm cái màng kẽ interproximal rất là nhiều. reduction and là- class 3 và mechanics. hạng 3, đây là ca này ca hạng 3. Right. So same problem at the top. You see Một the số các vấn đề midline hàm trên chúng ta thấy đường giữa. opposite Bên trên nó to là the đường other giữa. patient. Cái gì nhìn cái đường đang giữa So cổ cái đó, this- chúng ta thấy nó quẹo qua bên tay phải tay Yeah, trái. like that, yeah. So I told the patient, Và tôi nói với bệnh nhân I think we have to start và tôi nghĩ rằng là chúng ta có Correcting thể là the midline. chỉnh cái đường giữa So I would extract this one và tôi sẽ nhổ cái này and start distalizing. và yeah. di xa 1, So- 2, 3.
to correct the để mid chỉnh cái đường giữa. Then Rồi sau đó you see there is a lot of crowd in và there. ở đây có chen chúc rất là lớn. So my idea Cái ý tưởng của tôi là was to extract number 4, và định nhổ răng số 4. but number 5 Nhưng mà răng số 5 á, had an old root canal và nó treatment. có cây chữa tủy rồi. So the patient Và bệnh nhân wanted to muốn extract nhổ cái răng số number 5. 5. Nhổ răng And số 5 2 it năm. was, how to say, more difficult for Thì me nó trở nên là khó cho chúng ta hơn. to, have a very symmetric upper arch. Hơn là chúng ta nhổ răng cái đối xứng, tức là 4 này 4 This kia is, thì nó đối xứng. number 5, 4 yeah. 4 bên phải, 5 With bên an trái. old root canal treatment. Và ở đây có một cây chằng răng, cây chằng răng này được chữa tủy. And yeah, this is the Và second đây là molar, cây răng số 7. which then I had to Và upright tôi là and đưa move temperature, forward. phải nhân trục. But this rồi was chế. okay. I mean, it took a long Nhưng mà time. nó ok, nó cần phải rất nhiều thời But gian. at the end, actually, Vào lúc kết thúc thì it's nice and và parallel. Yeah. nó đẹp và Even song the song. wisdom molar, yeah. Ngay cả với cái All răng of 8, them are parallel. tất cả các răng số 8 đó cũng đều Yeah, là so see, it's more like tendency for a class 3 và đây là bệnh nhân có khuynh hướng là hạng 3 compared to the other so với patients. cái ca mà mình đang So xem. this I think is Mà ở đây chúng ta the thấy difference. là Yeah. sự khác biệt, Just there. chỉ vậy thôi. Yeah, so I started Tôi bây giờ thì you tôi see bắt with đầu this extraction. bắt đầu là sẽ So chúng ta đi up nhổ răng. right 4, Tôi nhổ 2 4 yeah, was extracted. 4 2 4 And then I started to 1 get 4 distalized 1 4 the và 2 5 nhưng mà thầy nhổ maxillary thầy nhổ 1 4 midline trước, 1 4 trước rồi để di chuyển đi giữa rồi. extraction area. Thì chúng ta kéo tất cả các răng nó về đúng So, đường giữa vào khoảng I did that khoảng nhổ răng 1 4. at that time. Yeah, we didn't Và have lúc đó chúng mini tôi implants, làm một cái implant so I had this anchorage, và cái neo này. which is the iron cross by Professor Ở đây Melson, chúng ta sẽ dùng cái iron crossbar, cái cánh and chéo á, used mà power iron arms bằng sừng này. with a night Và ở đây coil, chúng ta yeah, có cây này to thải. start moving the canine. Đây là chúng ta thấy cái này là iron cross, là chữ cái khí cụ chữ thập mà bằng thép, là để làm neo lên gọi chữ thập thép. So Iron it's cross. bilateral, you Và see, đây power là arms, cái yeah, hai bên chúng ta có power arm and lingual power ở arms. bên ngoài và mặt trong. Yeah, so this was the first step. Đây là bước đầu tiên. Then after this, Và sau đó I repeated the same tôi tiếp approach tục cái phương pháp đó with the lateral incisor. với cây răng cửa bên. Same thing, yeah. Okay. Then it was time to start in the Và bây giờ mandible. là chúng ta bắt đầu. And here I used the compound uprighting spring, Và ở đây chúng ta có compound. yeah, with some FRC for anchorage. Và cái này là cái chúng ta có thể gia cố bằng I had a lot FRC. of FRC. side effects, a lot Và of chúng ta thấy có rất nhiều flaring cái, of cái tác dụng phụ, incisors. tức là cái flaring. Yeah, Các so răng nó upper mở ra. arch is doing well. Cái cung của chúng ta làm việc tốt. And then Và it sau đó was time to go for the other extraction. và chúng ta sẽ làm extraction. So Like then, that. yeah, you had this one extracted, number 5. Và đây là cái số 5. Yeah, Nhổ so you răng số see 5. asymmetric extractions on the top. Khi chúng ta thấy cái And này look, được kéo ra phía sau. in the mandible, actually, the spring opened a lot of space. Yeah? Dạ, thì ở đây thì chúng ta thấy cái khoảng nó nhổ Which ra rất I là had to nhiều các bạn. close. Cái nhiều khoảng. So basically, yeah, Mấy I các was like this. You see, nearly Và ở đây là gần như edge to edge, yeah, gần như là cánh đối đầu in the middle of the treatment. ở giữa cây điều trị. But I could Nhưng tôi có thể use the space here và dùng một cái to khoảng này retract the để lower kéo luôn các incisors. răng cửa bên dưới. And of course, I had Và to tách use biệt. class 3 elastics. Yeah. Tôi cho đeo thu hạng 3. So overall, Và yeah, nhìn chung the result was cái kết okay, quả thì ok. but Nhưng- it took time to Và fix nhưng mà nó this. cần phải có thời gian It took a lot of time. để
tốn rất nhiều thời gian. Yeah, so you see I had to do stripping Và it, chúng ta có cái stripping close all gaps, và đóng lại các cái khe hở and use class 3 elastic. và dùng cái class 3 elastic. You see the Yeah. upright it, Và dựng yeah. rộng. But then the difficulty was to reclose Yeah. the gap there. Yeah, this gap. Nhưng mà bây giờ á, chúng ta thấy á, nó cái khoảng mà bướu xương nó cũng là nằm ở ngang với lại cái Anyway, những he cái, was an excellent patient. và Yeah, đây là so một bệnh nhân, anh this ấy là một is bệnh nhân rất at tuyệt the vời end. và đây là lúc kết thúc bệnh nhân. you see the upper midline looks Yeah. good. The upper midline là trong Yeah, cái so bài. it's on the philtrum. Dạ, đây on là the nằm facial, trên yeah. filtrum, tức là cái nhân trùng. Profile is still Và very profile nó vẫn còn straight. Yeah, vẫn là actually with quite a big chin. Yeah, thì cái này là see chúng ta it's thấy a một cái cặp rất little là bit lộn. concave. A little Và đây bit. là hơi concave, lợi lộn vô. But otherwise, highly compensated arches. Dạ, nhưng mà nếu không thì đây Very là nice. cái cung răng. Yeah. Nó So, arches. As I said, the patient Mà như chúng was tôi đã nói trước đây, extremely good. cái Yeah, cung with răng the đó. class 3 Ở đây elastic. chúng ta có cái class 3 cung răng. Extremely good. Nó rất là tốt. Bây And giờ see, down ở đây, here, ở đây the gap was thì closed. cái khe hở mà giữa răng 6 với răng 5, răng 7, răng 5 nó được đóng lại. Yeah, this one was Ở closed. đây nó được đóng lại. And yet Và tuy the nhiên molars are very, very upright. răng cối nó rất là đứng. Very upright. Nó đứng. Yeah, so I think Và this tôi is nghĩ, similar Đây là một cái ca mà to tương tự the other patient. cái bệnh nhân kia của các bạn. Definitely you Rõ can ràng. upright Chúng ta có the thể dựng molars trục, and dựng trục của răng cối close the gaps if để needed. đóng lại cái khoảng nếu cần thiết. So the only decision I Một think cái is quyết định duy nhất mà for chúng the ta phải upper làm arch. cho là nhổ qua các răng cối nhỏ ở đây. And as I said, I normally start Và tôi thường không bắt to đầu correct the midline. để yeah. chỉnh cái đường giữa, So I would start with one và extraction. tôi chỉ nhổ và On the side, một cái la cho điều trị where nhổ qua bên You want to move the midline mà chúng ta first. muốn di chuyển cái đường giữa trước 3-4 months, và 4 tháng sau, and then you extract và on rồi the other thì side. chúng ta sẽ nhổ phía bên kia. With regards to that Về cái molar, việc mà I mean, it's possible. thì chúng ta But thấy then you will need anyhow, chúng ta I cần think, an phải có implant. không cần cái implant. So- Chúng ta đóng khoảng thì chúng ta không cần I think implant. you have to discuss here with the Và chúng ta sẽ patient nói chuyện này với lại bệnh nhân or just và với consider hoặc là xem xét the premolars. Yeah. xem xét việc nhổ răng cối nhỏ. Yeah. So I think this is similar to that. Thì one. nó tương tự nhưng vẫn dễ hơn mình nhiều, đúng không? Vậy mình nhiều vấn đề hơn. So I wanted to show you this Tôi video. Bên tôi kia muốn một cho các xíu chị và xem cái mình video chấp này. nhận được. This is how to fabricate, that Đó là cái cách mà chúng ta in làm office ngay tại phòng khám transpalatal thì part. cùng khẩu cái. And yes, normally Thì thông I thường use this wire, dùng cái dây này which nè. is 0.9 millimeters 0.9 ly, stainless steel, XX 0.9, and then you need và some sau đó chúng ta cần lab và pliers. chúng ta cần những cái kềm mà kềm So làm trong see, lab á. lab cutter. Và đây là kềm cắt ở trong lab. This is a lab bird beak, Đây là kềm mỏ chim mà loại dùng trong lab. triple beak, Kèm 3 mốt and a De La Rosa, De La from the Rosa, lab. loại dùng trong lab. And also, Và ngoài ra, the và- lower lingual arch Và cái plier. cung kèm cung lưỡi And dưới. this is the same method Đây là for cùng phương pháp như making như a làm một transpalatal bar cây cung khẩu with or without the coffin, và có cây coffin hay là không or có coffin, có a cái quad thanh helix. hoặc là quạt dây Right, so you of course trim the wire first. Đầu yeah? tiên là chúng tôi cắt bớt And dạ. the first step you see Bước will đầu be tiên là chúng ta using a De La Rosa. dùng cái De La Rosa. So to start Rồi chúng ta bắt đầu getting the palatal roof, và chúng ta Shape. làm cái hình dáng của and cái then theo các cái chân you decide của cái if răng to have the coffin loop or not. chúng ta xem thử có nên làm cái coffin loop hay không. Yeah. Cái loop coffin, loop coffin là loop đơn thì chúng Then ta
take a mark và chúng ta đánh dấu where you have your palatal sheet, và chúng ta có cái sự sheet và phía trong and then you start fabricating và chúng ta bắt đầu chế the tạo. first Chúng ta bắt đầu chế tạo cái insertion of the wire. và cái dây á, nó phải đưa vào. Yes, so Dây see, phải đưa vào trong ống I bend the wire 90 degrees, và tôi gập góc đến 90 độ. and then you sau change đó the position of the plier rồi chúng ta thay đổi cái vị trí của and cái bend the wire now on top of it. Yes, và so chúng it's ta sẽ like bẻ. twice. Dạ. Cái cây mình phải có cây cung lưỡi nên mới làm được, các anh chị, rất là khó. Cái loại mà ống So you have the wire which đó, does chúng this, ta thấy cái dây nó hiện giờ and nó now như thế này. this will be bent Và chúng ta on sẽ top. bẻ lại Like lên this. đây. You see? Yeah, you have to use your finger, so Và it's chúng ta có thể very dùng cái ngón achy. tay. Yeah? Thì And nó just có squeeze thể it nó đau together, á, vì nó cứng lắm, có thể là phải chặt lại. and that's what you Và- get. Sao không vẽ nó được hai dây? Không được So anh. you really Và need chúng ta a good sẽ plier cần có một cái kèm to tốt squeeze Cái this dây together, Tốt và vẽ cái là là- so you cầm về đâu don't see vẽ mà any chúng ta không thấy được gap in between. Được. những cái gap ở giữa, những cái hở ở giữa. Yeah, so squeeze it really well. Và chúng ta bóp lại rất là tốt. Like that, all with all your energy. Và đây là chúng ta làm với tất cả các cái sức mạnh của chúng ta, năng lượng của chúng ta. Vẽ cái này thì cần phải có cái kèm This should be kèm cung lưỡi. it's a bit sharper. Dạ. Yeah, this Đó, should cho be nên- then ready to Và be nó sẵn sàng engaged để gài vào trong into the palatal sheath. trong cái sheet á, cái Of ống the mà molar. nằm khẩu cái mà nằm ngang ở vùng răng cối. So just remember, yeah, to Mày make nhớ. a small hook here. Chúng ta có một cái hút ở đây Yeah, and then you can trim the và chúng ta vẽ excess. như cái chỗ thầy đó rồi cắt cái phần dư ra. So that's quite Và phần này simple. nó rất là đơn giản And then you repeat the same và chúng ta sẽ làm y như on vậy the other side. ở phía bên kia. Yeah, so once one side is ready, just take the mark and do the same on the other Và side. chúng ta đánh dấu và làm. Yeah. So same here. Nhờ chúng ta hãy xem đây. You make a little hook for Và an chúng ta có một elastic cái lớp. module, and then Yeah. just trim the wire. Và of the- chúng ta sẽ trim. Yeah, so this is then ready. This is without extension, so it's just a transpalatal Và cái này bar. á, thì trong palato otherwise- này giống như một cây cung ngăn khẩu thôi. You leave the extensions, you Và know, chúng you ta have giữ something similar to a quadrilix. và kind chúng of. ta sẽ làm cho nó gần giống như cái quá trình. Cái đó là kèm cung lưỡi, kèm cung lưỡi. Right. So now let's go back Và to bây giờ chúng ta quay the trở lại. slides. Quay trở lại với slide. Yeah, and we have to now talk about Và bây giờ the SARPI. Yeah? chúng ta nói về cái SAPI. SAPI tức là API mà có hỗ trợ với phẫu thuật. So we said that Và chúng ta đã nói rằng tôi đã nói rằng the palatal rapid palatal và cái expansion nới rộng nhanh á, nới rộng is của cái nhân happening very nó well xảy ra rất là tốt in growing patients ở bệnh nhân đang tăng trưởng. because we know that Và bởi vì khi á, the resistance of the sutures và cái be resistance, cái việc kháng lại little. của cái đường khớp á, nó ít. but the problem is Nhưng that mà cái vấn đề là when the patient will grow older, khi bệnh nhân lớn so tuổi hơn over 17, và 18, 20 trên years of age, 17, 18 Then- đến 20 tuổi á, it starts to become difficult. thì yeah? rất khó mở cái đường khớp ra. And at that age, yes, Và ở tuổi either đó, you go for the MSc một là chúng ta dùng cái MSc, or hai là the other option will be mà những cái lựa chọn the khác là surgically assisted expansion. là cái nới rộng với sự hỗ trợ của phẫu thuật. So we have a lot of famous literature onto this. Yeah. Và chúng ta có rất là nhiều cái y văn nổi tiếng về chủ đề này. You can always try, Và chúng ta không thể nào at thử. least with some mini implants, Trừ khi chúng ta có cái mini implant. and if it doesn't work, Nếu yes, như mà mình không có làm try additionally with corticotomies or
the piezo Chúng ta có thể surgery. là thử những phương pháp phát những quả piezotomy biology, tức Worst là scenario, cái you can always have và như vậy là chúng ta có the sarpi, yeah? có cái chữ SAPI, tức là cái Which nới rộng is và có cái sự trợ giúp by của phẫu the thuật. help of the maxillofacial surgeon. Nó nhờ mình phải nhờ bác sĩ phẫu thuật hàm mặt. So basically, what they do về căn bản is á, kind of like for one osteotomy, họ làm cái cắt xương như thế này and they loosen also và sau đó the làm area làm lõm cái of vùng này luôn. the anterior nasal spine. Ở vùng mà dưới cái But gai mũi, vùng cái gai mũi It's ấy, actually at hay the vùng back. trước. Và here. cũng cần phải có cái ra phía xa Pterygo-palatinal suture. vào That's cái the difficult area. và Yeah? nó là cái đường khớp. So that needs Chúng to ta be chỗ này cũng có cái đường loosened khớp by the chúng ta cần surgeon phải làm cho nó right lõm. at the back. Yeah. Ở ngay phía sau này. And at the back there. Đó, cho nên đó là những cái đường And cắt then xương. you can have your Và chúng ta có expander, thể- which of course will Với cái, work với những cái công việc as we have loosened now the và bây maxilla. giờ chúng ta làm cái So chúng ta làm lõm các khớp bằng cách chúng ta nới rộng nó lên lõm yeah, khớp. you have more how to say chances to get Chúng ta có nhiều cơ hội expansion, để chúng ta nới rộng especially if the và patient đặc biệt nếu is, như is an adult, là một completely người lớn. grown up. Yeah. là một người lớn. Yeah. So to be honest, Để thành thực mà nói, in most of my patients, hầu hết I các bệnh nhân của tôi go directly into the sarpi. Yeah, like hầu hết là đi vào trong SAPI. instead of trying with the mini implants, I tell Thay vì the là dùng với patient, mini implant chúng ta let's go for surgery và chúng ta sẽ đi or vào để cho surgically surgery assisted expansion. và Yeah. chúng ta có thể theo dõi And, những cái ca mà API xử lý. I know it's more invasive, yeah, Tôi biết because rằng of là một course you cái need sự all đầu the tư. osteotomy Ở cuts, đây chúng ta có cái but osteotomy you know that this is và working. đây là một cái So if the patient does not mind having nếu bệnh nhân không phiền this surgery, cái phẫu thuật này then I think it's like it's more reliable, và so to nó say. đáng tin cậy hơn. But having said that, yeah, Professor Moon will show beautiful cases Và ba giáo sư Moon sẽ cho chúng ta thấy những cái rất là đẹp without surgery, just mà không có with phẫu thuật, the MSc. So chỉ dùng là MSC. you can choose which one Chúng ta cần phải chọn depending cái especially phụ nào on the patients. Yeah. tùy theo. So let me show you some examples where I did this. Và đây là một vài ví dụ This mà is tôi làm. class 2 open bite, Đây là hàng 2 cắn hở and you see she's a bit long. Yeah, both cases are và long cả hai faces. cái ca này đều là mặt dài hết. This is another Đây clear là một cái indication chỉ định thấy rõ ràng for rằng expansion. cần phải nới rộng cái khung răng hàm trên. We have those black triangles. Và chúng ta có here. những cái black triangle. So it's like the smile is not wide enough. Và cái không đủ cái cung hàm này nó không đủ rộng. This is actually Cái này là one, specific là indication một trong những cái chỉ định chuyên biệt với to get the expansion in the để chúng maxilla. ta phải expansion phải thu hẹp này nữa. Right. So open bites, a bit of protruded upper incisors. Và cái chúng ta cần phải đây là răng cửa nó nghiêng ra phía trước. Tip Chúng ta them cần phải lingually. nghiêng các răng cửa này phía sau. And yes, we have class 2 Và chúng malocclusion ta có cái sai khớp cắn hạng 1 with the bilateral cross với bites. cái cắn chéo hai bên. So you could, offer Chúng ta có thể đưa different. ra nhiều cái lựa chọn, nhiều cái cách điều trị. You could even think about maybe Chúng ta có thể suy nghĩ đến chuyện mini implants for có intruding thể mà lắp tốt the posteriors. cái có hoặc có thể là get luống some, các cái này phải cho nó một cái khoảng, posterior intrusion. phải luống cho mới đóng lại bởi vì cắn hở phía trước đó luống. But overall, I thought Nhưng mà nhìn chung, it's if the patient doesn't mind, nếu như bệnh nhân không có phiền it's probably better by surgery. thì nó phải được hỗ trợ bởi phẫu thuật. Yes, so we have some grounding at the top, Có một cái chen trúc ở phía trước many molars và posteriors, nhiều các cái răng phía with sau need răng cối cần crowns. phải là bọc máu And in the mandible, và ở hàm dưới
she will end up with Bệnh nhân implants. có hai cái quãng này đây. And then, Yeah. so I can use some space Và chúng ta có thể dùng một to cái space nào đó, align khoảng nào đó để the làm khoảng lower này anteriors. để của cái vùng răng trước. The upper arch needs Nhưng mà expansion. cái bệnh nhân hàm trên So cũng cần phải nới. I thought Và let's tôi nghĩ go rằng for the sarpi, và chúng ta sẽ đi qua cái phần SAPI, tức là API một đó phẫu thuật hỗ So trợ. in that case, Và trong trường hợp đó we start as orthodontists. chúng ta bắt đầu gây chỉnh nha. So we will make with the lab, of course, Và với cái lab an expander. và cái khí cụ. This is the bonded type. Và đây là cái một And cái the classical Hyrax screw. và ở đây là hai rác, khí cụ là hai rác, còn But chúng ta sẽ you vùi vô could trong cái even khí have cụ like an thì MSc. dán. So if you want to have Nếu many các bạn implants, muốn it could be done. tức là sẵn and sàng it's thì most likely rất có it's thể more là skeletal, yeah, if you rất have là many. hiển thị. Đó là Right, so this was cemented in đây the là mouth, chúng ta có cái nó được gắn xi măng and vào. then she had this kind of Lefort one Và osteotomy. chúng ta bệnh nhân có cái một dạng của lớp phô quanh. Yeah, and we saw this already. Dạ. And then after that, Và sau đó she will start và bệnh nhân opening cần phải the screw. và Normally chúng ta twice, thấy bạn công twice thức mà a để rộng day. nhanh 2 lần một ngày thôi. but even in this case, you see, Nhưng mà the ngay tip trong trường hợp này chúng ta gặp cái tình trạng là các răng nó bị you nghiêng. see, there is always Khi mà chúng ta dùng cái tipping nghiêng á, cái of the nghiêng posteriors thằng răng á thì nó bị nghiêng. as the anchorage is a dental anchorage. Cho nên nếu chặn nó chỉ là cái Yeah, so you can see nếu the chặn tipping there. chúng ta có cái tipping sự nghiêng. But the thing I noticed Và is cái vấn đề mà chúng ta để ý này là in the cases here with the sarpi, chúng ta thấy có SAPI, you always get a very large diastema. chúng ta có một cái at the front. diastema rất là lớn. Probably Rất là lớn. because you have Cái a là bởi V vì opening of the maxilla. đó là do chúng ta nới rộng cái hàm trên ra, hàm trên cầu cá nhân ra cho nên lòi ra 4 cái khe ở bên Yeah, Bốn so cái. after the Và sau expansion, đó sau khi nới rộng á, normally the gap will close. và thường á cái khe hở này nó được đóng lại Oh. cách từ phát, không cần ai A động tới. few even months, Và cho nên chúng ta thấy một Then vài tháng sau you can start closing và the chúng ta gap. bắt đầu là chúng ta thấy cần phải đóng lại. And then yeah, we carried on just Và like chúng ta sẽ tiếp a tục. normal case. Yeah. Tiếp tục cái bình thường đây. So sequence of night eye Đây là wires cái dây này thai from the 012 night eye. và đây là con 12. This is 1622. Đây là 16 And then Yeah, you how build high? up your wires và chúng ta build up cái dây until you cho reach đến khi the stainless steel cái dây SS 1925. chúng ta tăng thêm cái dây dần lên cho Yeah. đến khi lên được dây 19/5 Yeah. So then she was ready for the main và surgery, bệnh nhân đã sẵn sàng cho cái phẫu thuật which lớn á, was phẫu thuật maxillary và impaction, cái phẫu thuật đó là nó đã đẩy cái xương hàm trên lên trên mandibular và advance. cho cái xương hàm dưới nó chạy ra trước. Yes. So this is, you see now the patient right Và bây giờ chúng after. ta thấy bệnh nhân như thế này đây. We have all these hooks, so she Chúng ta có can những hút như thế này wear the elastics. và bệnh nhân sẽ đeo các cái thuộc. And then there will be the post-surgical Sau đó finishing, thì chúng ta sẽ có một giai đoạn hoàn Which tất is sau khi mà phẫu thuật xong. normally done with a lot of Thì elastics lúc đó không ai làm. until the end. Có những người không là có cái So- cho đến khi kết thúc luôn. I then went into round wires, Và khi round chúng ta qua cái stainless dây tròn ấy steel, so đây, to get more và seating nó time. sẽ có cái sitting hơn, nó có cái sự an And toàn then, hơn cắn nhiều hơn. yeah, she was ready for Và the bệnh nhân rebound. là chuẩn bị để You tháo see, móng cài. after treatment, yeah, Và chúng ta thấy sau khi mà it's very, very broad. và như vậy là chúng ta thấy bây giờ cung cười, nụ cười đẹp đẹp mà cung cười nó đi theo Quite mọi người. good smile art. Cho nên có một cung cười rất là đẹp. Yeah, the profile I don't think is like an amazing profile, Và đây là một cái profile rất là amazing, rất là đẹp. but yeah, definitely there was a big Đây là cái improvement over bite. ở đây là cắn hở hồi xưa open It bite should mở be mở cấp cắn ra. ready then for the Và cái implants. này cho mà
Actually, you see, Chúng ta gaps cho hai are kim quite big. chúng ta Yeah? sẽ cho hai So kim. she might need Và maybe bên này, even yeah, a couple of hai implants here, implant. because it's a big gap. Đây là có một cái khe hở lớn. Or a bridge because Và of the đây là premolars. hoặc là cái cầu, nếu không đây là cái cầu. Yeah, so if we compare, yeah, you see Và here bây giờ there chúng ta was so sánh. quite an amount of expansion. Đó, as you see. đó là cây cam, chúng Quite ta thấy many là nó, millimeters. chúng ta nới rất là Probably nhiều. 5, 6. Ở đây chúng ta có, But yes, it's a combination đó of là sự kết hợp surgical expansion cây nới rộng plus the braces. và bracing. In the mandible, it's Và ở hàm less. dưới You still see some chúng ta có, increased intercanine và chúng ta có distance, khoảng cách giữa hai răng nanh nó tăng, but definitely less than at the và nó sẽ ít hơn ở bên kia. Yeah, we know in the mandible you can do very little. Và chúng ta có thể rất là And yes, cái này quite a good change. You see, even she seems less gum và smile. bệnh nhân á, là có cái lộ nước một chút khi cười. The smile is very Cái broad. cùng cười, cái nụ cười rất là rộng. Yes, Dạ, nụ cười rất là vertically rộng. she's Theo chiều shorter. đứng, bệnh nhân có vẻ Chin contour đường viền của more cằm evident than at nó the rõ, start. cái nhìn chung, And most of the và times, hầu hết mọi trường hợp when you impact the maxilla, chúng you ta see nâng cái hàm dưới lên trên, chúng ta đẩy cái hàm dưới thực đẩy on hàm the dưới lên trên, nose we go cái mũi even á, higher than nó this. chạy lên cao hơn, gan mũi trước chạy lên cao So hơn, it becomes broader, và nó and sometimes it goes much higher. và có những ca họ đi vào rất là nhanh. Tomorrow I think we will see more Và ngày mai examples. chúng ta sẽ xem thêm nhiều ví dụ. The smile before and Và đây là after. nụ cười trước và sau. And yeah, I think it's quite a Và big change. những cái khác thì đó là một sự thay đổi rất là Yeah, lớn. so to be honest, you know, Và cẩn tình mà nói với các anh I chị, wish to have something reliable. và tôi thực sự I cần cái gì will đó đáng tin cậy. try to persuade the Và- patient, yeah, to go for the therapy. Và which ở I đây là think tôi is, khuyến cáo bệnh nhân cho lên dùng cái kỹ thuật more là Sharpie, reliable. nó đáng tin cậy. Right. Yeah, we can see this other guy. Thì This cái, is a class 3. đây là hạng actually, 3, but same needs. là Yeah? cùng một cái nhu cầu. So yet in asymmetric class 3 Và ở đây chúng ta có malocclusion, cái asymmetric, chúng ta có cái bất đối xứng, and yes, the upper arch was Thì, very, cái cung hàm very trên crowded. nó rất là chen chúc, rất chen chúc. So I had a long discussion Và chúng with tôi có một the, cái cuộc thảo luận rất là surgeon. lớn với bác sĩ phẫu thuật, because I bởi wanted vì to extract in the tôi upper muốn arch là nhổ cái cung răng hàm trên, due to the crowding, và do nó chen chúc, and the surgeon và người bác sĩ phẫu on thuật the other end ngược lại didn't want to và extract. không muốn nhổ ra, It's a lot of crowding. bởi vì ở đây thấy có chen chúc nhiều, And of course, if và tất nhiên I don't extract, tôi không có nhổ. the upper incisors will flare a lot. Nếu tôi không có nhổ thì cái răng cửa hàm trên làm thẳng hàng nó loe It's ra going rất to là nhiều, be then difficult và nó rất là khó, to finish the case rất khó để hoàn tất cái ca, because of this. bởi vì cái chen chúc như thế này. But you know, there was no way Nhưng mà nói một cách to khác thì discuss không có cái with the surgeon. với cái sự thảo luận với các bác sĩ phẫu thuật. I remember he also did a setup, Và thì tôi nhớ là thời đó chúng tôi có làm cái setup, and you know, on the setup, this và is cái like setup same on giống như the digital one. It's the same. You can do whatever. giống như cái setup mà mình làm Of bằng course, kỹ thuật số vậy, you will always be able to và chúng ta có thể align the teeth always. làm thẳng hàng cái cả răng. The problem is you Cái don't vấn đề know là if this is stable or not. cái kết quả này nó có ổn định hay không, You don't know if the roots will go out. và chúng ta không biết là chân răng có đi ra ngoài không, You end up with và chúng ta recessions sẽ or bị bone fenestration. nó có So- xương nó có bị đâm thủng cái vỏ xương ra ngoài không, Tells you chân răng đâm xương ra ngoài, something but not much. và có thể To cho be honest, because you can always straight the và teeth. chúng ta có thể là kéo căng cái này như vậy, But you don't have, you know, the real outcome which và đó là một cái will kết be quả in the thực sự mouth of the patient. ở trong miệng của bệnh nhân.
Không biết là cái kế hoạch này đưa vô bệnh nhân có đúng như vậy không? So yeah, these were the initial radiographs. Đây Yeah. là một cái Class 3, gastric open bite, cắn hở, a bit of mandibular asymmetry. có một sự bắt rú xứng rất là đáng And kể. yeah, he needed here to replace this with an implant and a crown. Thì Actually, chúng ta cần phải we made the premolar crown, a small crown. nhổ chỗ này làm nó thành một cái And so răng same nhỏ. here. The surgeon actually Và người bác sĩ phẫu thuật decided to start with the sarpi, và với cái Sharpie and so I started và tôi cementing bắt đầu rất nhiều thứ the radial palatal expander, và nới rộng của cái răng. and then you see after this is after surgery. Tôi đến bác sĩ phẫu thuật Here I opened a big gap, và ở really đây big, tôi có very big one. Yeah. và với một cái hở tôi thấy tôi mở rộng ra hai răng cửa giữa nó hở ra rất là dữ. And look at that. Yeah, this is Và the nhìn cái mức độ đây, mức độ the mở last rộng hai răng cửa nó bị hở ra. day of the expansion. À, And yeah, the thing is, even the surgeon said, look Và- how much space. Yeah? ở đây á, thì có cái khoảng This is more than 5-6 millimeters. nó nhiều hơn 5-6 ly, But even this is not enough, you nhưng know, mà nó cũng không đủ to correct để the chỉnh crowding. cái thân răng, It's not enough. không đủ See, because the crowding bởi is vì cái still a dây lot. trúc này nó nhiều quá. Here Ở đây, and there. ở đây So this is not enough. nó không đủ. So when I finished my Và khi tôi hoàn tất alignment, làm thẳng hàng các I răng, had a lot of flaring. tôi bị các răng cửa nó loè ra phía trước rất là nhiều. So I look at the radiograph. Tôi I nhìn was vào shocked. cái phim tiết á, tôi sốc luôn. Yeah, so see, this is Yeah. after Đây là the alignment, đó sau khi làm thẳng hàng xong and looking at the radiograph, và nhìn trên phim tiết you see they're very flat. chúng ta thấy nó loè ra nhiều luôn, nó loè rộng hở luôn. Yeah, so now Và bây giờ he will need the main surgery, và mình cần phải làm cho cái phẫu thuật Which chính này, is phẫu thuật lớn này, phẫu thuật Bimax, yeah, phẫu thuật hai hàm mà, and of course maxillary impaction. và có cái phải đẩy hàm trên lên trên, phải So đẩy xương trên lên trên impaction. the surgeon wanted ladle brackets, yeah. Và người bác sĩ phẫu thuật muốn the bracket, right? The surgeon would Yeah, ladle brackets. bác sĩ phẫu thuật muốn là dùng mắc cài mặt ngoài. Yeah, so before surgery, you see, Trước khi mà phẫu thuật I tried là to tôi invert và lộ ngược đầu 4 mắc cài răng cửa anterior brackets. Yeah, so they're all để upside cho down. nó lầu ngược đầu đổ đồ tọt á, And the reason is và to cái lý do là upright để the dựng trục roots, dựng trục yeah. cái chân răng, để nó đổ đồ So, tọt ra dựng trục to chân răng, get like a buccal root để here, cho nó có buccal root tọt, because they were very bởi protruded. vì nó quá là nhô ra phía trước, nó quá nghiêng ra trước cho nên thầy muốn làm vậy. In the mandible, Và ở hàm dưới opposite thì ngược lại, idea, thì với cái tưởng So, ngược lại upside down chúng ta lộn ngược from canine to canine từ răng nanh qua răng nanh to get cho- lingual root talk. để cho có lingo root tọt So I chân do răng vào phía this trong. now almost routinely in my Và- class 3 patients. Và yeah. tôi bây giờ những cái ca mà hàng So, ba tôi thường làm một cách here- thường quy như vậy, To get lingual để root tôi talk, đưa cái lingo root tọt and up here, ở đây đây, you remember they were very và chúng ta protruded. thấy nó rất là nhô, This is to upright them. và chúng tôi dựng trục So actually to get buccal để root chúng talk. ta có cái buccal root tọt. Yeah, so after this he got the main surgery, Sau đó thì chúng ta làm cái phẫu thuật chính, and yeah, this is right after Và surgery. đây See là the cái, elastics. And to be honest, và chân tình mà nói it was not too bad there to finish the và case. nó after- rất là tệ khi after chúng ta that. So I had to do Và a little tôi bit phải- of class 3 elastics, ở đây chúng ta có cái phải đến tuần bằng 3 stripping, và mai kẽ, and then seating. Yeah. và sau đó khớp cái hàm răng lại. But yeah, overall it was. Nhưng mà nhìn good, chung yeah.
So this is nearly, you see, at the end. Và Treatment. chúng ta có là gần kết thúc là như thế này. Need to work with the Và tôi seating. cần phải ăn khớp các cái răng ở chỗ này. Yeah, so see, not too bad. Yeah, Nó so cũng không quá tệ. left side is actually almost ready. Và cái phía bên này This is nó the gap cũng ok. for the implant. Đây là cái khe hở. The other side, yes, still phía bên này. needs seating. Yeah, so Chúng ta có cái elastics. seating. And yeah, this is the other Đây là tricky point, you know, to maintain this chúng ta phải giữ broad wire or arch. và phải giữ bằng một cái dây cung nó mở rộng to You ra. know, it might relapse. Để tránh cái sự tái phát. Yeah, so the guy was finished like that. Và cái ca nó được hoàn tất như thế này. It's even vertically is Theo less chiều đứng gapping. nó có cái lùa nướu Yeah, so quite a good result. và kết quả khá tốt. I left him with the space Và bệnh maintainer nhân vẫn giữ cái khí for cụ duy the trì ở đây. implant. And otherwise, Và quite a đấy. good, quite a good result. You see. Thật là một cái kết quả tốt. I'm still worried. Now it's, you know, many years after Và nhiều treatment. năm sau Normally comes once or twice và every chúng ta year có for a check. 1-2 năm chúng ta And kiểm tra xem. I'm always worried down Tôi here. rất là lo You see, the periodontium và is cái very tình trạng thin. nha chu nó rất là mỏng. So I had several Và chúng tôi sẽ có 3 surgical những cái patients ca hàng ba who developed và đã phát triển gingival ra recessions một cái gingival recession. even 10 years after Và- end of và treatment. Yeah, so 10 năm sau it's khi always mà điều trị là nó bị bị tuột nước, nó rất là so tệ. this is the maintainer. for the Tức là những ca hàng ba mà mình điều trị theo kiểu And bù the trừ. question is how Và to câu hỏi là keep this. chúng ta sẽ giữ cái cụ duy trì này bao lâu? So I made, of course, Và bonded tôi là dính retainers. cái cụ duy trì đứng And, mặt dán theo kiểu đứng. I gave him a positioner. Và I'll chúng show tôi you the cho bệnh photo. nhân cái positioner, Plus cái an positioner S6 retainer at và the top. một cái assist retainer, So một it's, cái cụ duy trì assist. Alternating, yeah, Đó là the, những cái cách S6 những cái during the day and when làm assist vào ngày, cho đeo assist vào the ngày, vào buổi positioner tối at thì night. là cho đeo cái khí cụ positioner. Yeah, this was the final Đây là kết quả cuối cùng X-ray, yeah, Pimax. Yeah, là Pimax. yeah là- so quite a nice change. Đây là một cái sự ca thay đổi rất là đẹp. Let me show you just the Và- latest follow-up. Và tôi sẽ cho các anh chị xem cái hình theo dõi mà This gần đây is nhất last của bệnh time nhân này. I saw Đây him. là lần cuối cùng It's tôi đã about gặp bệnh now, nhân. I think it's 5 or 6 years after Và treatment. nhiều quá, tức là cái 5-6 năm sau khi điều And trị. see, he's still wearing Và bệnh this. nhân vẫn còn đeo cái này. So this is the positioner. Đây là cái cụ positioner It's like a silicone và nó mouth giống guard, như một cái silicone. which Nó bằng in cục my silicone opinion vậy. is one of the best tools Và đây là một to trong những công cụ tốt nhất maintain the để stability, chúng ta duy trì cái especially để after chúng ta duy trì cái việc mà cái surgical điều trị, correction đặc biệt là trong cái duy trì theo chiều trước and sau also vertical và còn duy correction. ra theo chiều trên dưới. So it was Và high angle chúng ta cần class phải 3, có, and that's why đó I là think it's a very good tool. This cái đây nó là một công cụ rất là tuyệt always vời you see, make sure it doesn't và để đảm bảo rằng press on the nó gum. không có chạm vào cái gây nước, nó không có chạm được especially cái down. bờ của cái monoblock này, nó đừng có chạm vào cái. Otherwise, I think you see, Và nếu như những cái khác đi, uh, các bạn sẽ thấy some you see prophylaxis, some cleaning. và chúng ta thấy cleaning, tức là và cleaning tức là làm sạch răng, làm vệ sinh răng. I think it's Nếu quite không a stable thì result. là cái That's really good. và chúng ta But cần phải có. I think it's even better Ở đây now chúng ta thấy nó tốt hơn using the positioner than và khi dùng tay. after the deep bond. Yeah. Và sau khi chúng ta tháo bắt cài ra là như thế này. And this is the Nó- middle crown. Đây là cái bảo ý thầy nói là Implant there. theo dõi sau cùng á, nó còn đẹp hơn là lúc mới tháo cả được set lên, nó Yeah. tự động nó ra gài mũi hết cả. Yeah, so we mentioned a lot Và chúng ta đã today nói chuyện rất là nhiều about với the mini implant, và cái mini implant, assisted tức expansion, là cái nới rộng khẩu cái nhanh dưới sự trợ giúp của mini implant ở người lớn. and I Và recommend tôi khuyến cáo
next À. Saturday. Và thứ bảy tuần tới, Try to attend các the anh chị cố gắng tham Landmark dự Hotel, cái hội nghị ở The Nghĩa Landmark á, VAO meeting, đó là của VAO, as Professor Von Moon và will giáo sư Von Moon talk about this. sẽ nói về cái này, So you will see và các bạn many sẽ thấy good clinical cases. có nhiều cái ca lâm sàng rất là hay. Actually, Đặc biệt just to mention what và we said để cho a các few bạn days ago, giới thiệu các bạn cách đây vài ngày, he claims you should và ông nói rằng have very long screws, và ông đặt một con vít rất là dài which are bicortical. và hai bản xương mỏ, Bicortical. So basically, you see they go through và the nasal floor. đi vào cái sang mũi luôn. The reason is Và that cái lý do you get better anchorage. và để cho chúng ta có một cái neo chặt If ra, you have 4 bicortical và screws, thì nó là bicortical screw, hai con vít. the position is very high up. Cái vị trí nó rất là cao, So this is much higher nó cao hơn than any other rapid palatal expander. hơn những cái khí cụ nới rộng cung hàm nào khác, nhanh nào khác. And yeah, I said you get Và normally a parallel widening opening of the suture. như tôi đã nói, nó có một cái sự tách Which rời is, cái đường khớp ở chỗ suture nó song clear song với nhau hơn. On the occlusal Và plane, nhìn từ phía but mặt nhai also if you look at the Và- frontal plane, và nhìn ở cái you will see mặt phẳng mặt thẳng á, chúng ta có thể thấy CBCT, so có thể radiographs, thấy cái CBCT là parallel, và chúng ta thấy một cái sự tách rời song song widening of the suture. của cái khớp. Yeah, so it's something very exciting. I believe. Nó rất là thú vị. Personally, what I see from Và- the articles, Những gì tôi thấy được từ cái Is bài that- báo này là gì? you don't really get a huge gap there. Và chúng ta yeah? không có nhận So được the cái khe hở gap, rất là most lớn. of the times it's small. Yeah? Và cái khe hở trong nhiều trường hợp nó nhỏ thôi, nó mở ra nhỏ thôi. This is just what I see. Yeah. Đó là những gì mà tôi thấy. So if you need Nếu như chúng ta cần millimeters, yeah, một mm solve crowding, severe crowding, nó chúng ta có nhiều mm maybe của cái để cho you những don't cái really xương get much out of it. thì yeah. chúng ta sẽ không có. But you see, there có are giải quyết được. many designs on Và nó the có rất là market. nhiều thiết kế khác nhau trên thị trường. So I really kindly invite you to attend this lecture on Saturday. Và thứ bảy á, tôi khuyến nghị các Or anh it's chị nên Friday. đi tham dự cái hội nghị đó. Yeah. Right. Now, yeah, just to finish Đăng ký this chưa hết chưa anh chị? session Để tôi about công nhận không bone đủ chỗ ngồi rồi đó. modifications, Dạ. just a few words Và chỉ một vài on từ this other technique in the lower arch. ở cung hàm dưới. So the so-called Và destruction osteogenesis đây á, là discussion of of the osteogenesis á, tức là tạo xương kéo giãn synthesis, yeah. của cái đường khớp giữa cổ cái. Yeah. So we said the Và chúng ta mandible, nói it's a difficult bone. và chúng ta thấy á, là rất là There khó, are no sutures, không có, so you don't really you cannot expand. và chúng ta sẽ không có nới được, không có nới được nhiều. But there was this Và- method which was Và first ở đây thì chúng ta có used in craniofacial surgery. và chúng ta có cái dùng cái Actually, phẫu thuật sọ The mặt. beginning was for orthopedics. Và cái này nó bắt đầu Relax. từ cái việc của là ứng dụng của làm phẫu thuật chỉnh hàm xương á, mà kéo dài xương đùi, xương chân đó. In 97, Năm for the first time, 1997, Dr. Guerrero bác sĩ Guerrero applied đã this áp dụng technique cái for kỹ thuật này the mandible. để cho hàm dưới để tách này ra. Expand mandible. Cho nên để nới rộng cái hàm dưới xương ra. I remember, Tôi at nhớ that time, vào thời điểm đó it was something really nó nghe extremely đó hot. rất là hot, cực kỳ hot So, luôn. like today, for Như ngày hôm nay example, á, ví you dụ go như to the conferences chúng ta đi vào hội nghị and
you know, there is always something about the TADs. Và lúc nói về task vậy đó, aligners and TADs. Task bây giờ đi vô hội nghị cứ nghe task với lại là viết với lại aligner thôi. 10 years ago, cách đây 10 năm, 15 years ago was 15 năm, self-ligating brackets. 15 năm trước đây là đi đâu cũng nghe nói tự khóa hết, mắc cài tự buộc hết. Nowadays, và ngày nay, you know, the lectures on self-ligating brackets are very few. Và những bài giảng về cái mắc cài tự buộc ít It's lắm. just aligners and TADs. Và bây giờ nghe nói aligner với lại task không à. And Nó có thời cái gì, có cái trend vậy đó. at this time, you Và know, vào thời điểm đó, this mandibular symphysis was a very hot topic. và ở đó chúng ta thấy thời điểm đó But là rất là hot. unfortunately, it went down. Rồi sau đó cái nó Yes, đi, cái xu hướng nó xìu lần, nó đi xuống. Outcome was Bởi vì cái kết quả very little, so to nó say. ít lắm, kết quả nó hạn chế lắm, cái hiệu quả nó hạn chế. Yeah, let's say this case Và here. chúng ta hãy xem ở đây. So this guy Và cậu bé này is grown up. là một người trưởng thành rồi. He's over 18, 19 years of age. 18, 19 tuổi là So trưởng thành rồi đó. he's a very deep bite, Và short có một face, cây cắn sâu, very short. mặt ngắn, Class 2 malocclusion. hạng 2 You see, very convex và là lồi, and deep. và ở đây là sâu. So what to do? Yeah. Vậy làm sao, làm gì? Overjet is OVZ increased. tăng, We have even a traumatic. và khớp Deep cắn đó bite. là cắn sâu mà gây chấn thương, See, the lower và răng cửa hàm incisors dưới are biting in Cắn the vào. palatal mucosa. cắn vào niêm mạc cổ cái ở phía sau các răng cửa hàm đây. So I had to offer Tôi đề nghị possible options to the và parents. những cái giải pháp cho And bệnh nhân. both parents, they were cho cha actually mẹ. medical doctors. Cả cha lẫn mẹ đều là bác sĩ y khoa hết. Yeah, this is the overjet. Cái OVZ chừng này đây. So I said, Tôi nói I think we can do a good camouflage here. tôi nghĩ rằng là tôi sẽ làm cây camouflage, I understand the và tôi overjet hiểu được is cái increased. OVZ. But luckily, you see, the Nhưng mà malocclusion cái is size not khớp too cắn bad. không có quá tệ, It's a class 2, I agree, but Và- not too severe. nó không có cái nặng nề. So my offer Và was cái đề nghị của tôi rằng the herbs applied. và cái herb, And of course we will và chúng ta talk sẽ about the herbs very much và in chúng ta sẽ detail. có cái nói về khí cụ herb. What you have to know Và already cái mà chúng ta đã is biết là in the mandible, ở hàm dưới most of the times hầu hết mọi trường you hợp will flare chúng ta phải loe lower incisors. cái răng cửa hàm dưới ra trước, And here they are already flared. và nó đã loe sẵn rồi. So that could be Và a cái này có thể là contraindication, nó bị chống chỉ định dùng khí cụ hợp. which means Điều đó có nghĩa rằng you could consider chúng ta phải xem xét either interproximal reduction và mai kẽ or maybe to extract và one nhổ incisor một cây răng cửa just to upright để dừng trục, the teeth. các răng lại. Yeah, here you see Ở the đây chúng ta thấy traumatic bite. có cái khớp cắn chấn thương đó, còn có dấu răng của hàm dưới We vùng sau đó. need treatment, of Nah, course, đây. 100%. Đây là điều trị. And I wonder how they Và didn't tôi tự think hỏi about an early treatment. và you know? tại sao cha mẹ bệnh nhân không nghĩ đến chuyện đưa con đi điều trị sớm. Yeah, so OPG, we will come back to this. Và đây là OPG, There's đây another là cái problem. was phim toàn cảnh nó có the một vấn đề wisdom nữa, teeth. có hai cái răng số 8 So các these răng số 8 parents were và against cha mẹ bệnh nhân extractions. thì không chịu cho nhổ răng tám. So I remember Tôi nhớ when it was time to have the mandibular advancement, và khi tôi làm cái động tác đưa hàm they ra trước didn't want to extract the wisdom teeth. và không có nhổ So cây the này, surgeon người bác sĩ phẫu thuật to á, do the advancement with và the làm wisdom cây teeth. phẫu thuật đưa hàm ra trước á, không. And this is the lateral calf. Đây là cây laterocephalus đó, Quite a big overjet. nó có một OVZ rất là More lớn, than 10. But nhưng the malocclusion is not
và cái severe. sai kéo cắn nó không có nặng. We have a big symphysis. Chúng ta có một cái symphysis lớn, So một I cái can cằm lớn. still, play with the lower incisor Chúng position. ta có cái lower incisor, cái răng cửa hàm dưới. Of course, I have to Và upright them. You see, chúng ta phải they dừng are trục. flat. Chúng ta phải dừng trục. I thought maybe Nhưng mà tôi nghĩ with interproximal reduction, và chúng ta có cái interproximal reduction the herbs, they should be và fine. cái cụ hợp là tốt. Yeah, we took also this. Và chúng ta sẽ chụp phim. Yeah, you see there is actually almost, just looking at the radius. Nhìn cái xương End of growth, radius tức là xương quay, So it's fused. và xương quay rồi cái đầu xương với thân Not xương much nó hòa nhập với nhau rồi, left. cho nên tăng trưởng không còn bao nhiêu hết. So to summarize, Và để tóm tắt lại, the parents refused và the cha herbs. mẹ bệnh nhân là từ chối cái cụ hợp They refused any và extraction, điều trị từ chối nhổ răng, and they said và we prefer và nói tôi thích to go for mandibular surgery. muốn có cái phẫu thuật đưa hàm trên ra trước Mandibular advancement, và đưa hàm dưới ra trước, but without extraction. nhưng không được nhổ răng. So that meant no Đó là wisdom teeth out, và như vậy no không có được lower nhổ răng số 8, incisor không extraction. có nhổ răng cửa. On the other hand, Và mặt khác, the surgeon cái bác sĩ phẫu thuật offered them đề nghị this new technique at và that một cái time, kỹ thuật mới vào thời điểm đó which was the destruction of the là mandibular symphysis. tạo xương kéo giãn, giống như làm dài cái chân anh chị mà thấy gì chân dài chân làm dài cái hàm dưới cái chân á, mình là chân ngắn chân dài làm dài chân răng đó, chân dài cái chân này này đó. Dạ. At that time, Vào thời điểm đó didn't have even the tools for không this. có cái công cụ, không có cái distractor. So the distractors Và came cái distractor later on. Yeah. là về sau người ta mới có cái distractor, chứ hồi đó chưa có cái khí cụ đó. Yeah, I remember I did this with Và- my technician. Và chúng tôi phải làm cái này với kỹ thuật So, viên. You see, this is actually a Cái này là khí cụ screw. ốc đế rộng ở cái cầu cái hàm trên đó. Just Để the đổ một Foresta chút. then for the maxilla. so to Đây là say, của Foresta Den và dùng cho hàm trên. was adapted for the Chúng tôi phải mandible. đem nó xuống adapt, điều chỉnh cho nó phù hợp với hàm dưới He made this và làm stiff structure, một cái hai cái cấu On, trúc, hai cái mão ôm này rất là chắc. canines premolars. Răng 3 với răng 4. And yeah, this probably was a mistake to Đây make là một cái those sai lầm, đây cái sai lầm. extensions. Làm thêm cái extension này là cái sai lầm. I Làm thêm remember một then cái dây nối dài là sai lầm. I had to trim them off, Và tôi phải đáng lẽ là tôi nên cắt bỏ cái thằng này đi, as I wanted bởi more vì tôi muốn upright dừng trục cái răng này, of the răng mandibular cửa tôi incisors. muốn dừng trục cái răng cửa dưới và để đó cản sao tôi dừng được. Đó, cái đó là cái sai lầm. Yeah, so Và- this is the surgery. Đây là cái phẫu thuật Of course, it's done in local anesthesia. là làm với gây tê tại chỗ thôi. A bit of local anesthesia. Nhiều gây tê tại chỗ nhiều And yes, with an osteotome, và cắt xương. the Cây surgeon cắt xương. will split Với cây cắt xương tách cái hàm dưới ngay đường giữa ra, two halves. thành ra hai nửa. And yeah, this surgeon, you see, Thì bác sĩ phẫu thuật, this is the lower border of đây là cái bờ dưới, the symphysis. đây là bờ dưới của cái symphysis của cằm, He preferred to Và- have a plate và là ông đặt một cái nẹp connecting the lower border. để nẹp ở cái đầu So- dưới của cái cằm. This means Điều đó that có nghĩa rằng when you expand, chúng ta nới you will have like a V shape. nó sẽ là hình V, tức là anh sẽ nới cái xương ổ ở trên ra thôi, Yes. còn ở dưới lấy cái đó làm tâm điểm. He was worried Bởi vì ông lo rằng to create some TMJ issues. ông sợ rằng là khi chúng ta làm này mà không giữ lại chiều ngang á, là hai cái lồng cọc nó chạy ra luôn, cho nên nó hư cái khớp tay dương hàm. Changing the torque Và- of the joints. Và cho nên có thể thay đổi cái khớp, thay đổi cái That's chỗ khớp. why he wanted to Và cho nên have ông a tách plate. ra chừng đó thôi, bác ngân viết để cho nó có mở But- mở chừng. You understand? Và chúng ta The plate is a Và- limitation of chúng ta course. biết rằng là cái nẹp này nó sẽ là cái yếu tố hạn So- chế, không cho nó nới nhiều ra, You get some expansion at the top, và chúng ta sẽ nới rộng ở đây but less
down here. Và ít ở bên dưới thì ít, ở bên trên thì nhiều. Yeah. So see, these are the gaps which Đây là một I cái khe hở. noticed. Yeah, Cái this is khe hở như thế after này đây. I trimmed the wire. Chúng tôi cắt But dây. it's not a lot. Yeah? Nhưng mà không có nhiều. So if you want to correct Nếu a các bạn muốn severe crowding, giải quyết cái vấn đề chen chúc just with this technique, với cái kỹ thuật này it's not enough. Yeah? không đủ. Cái kỹ thuật này làm thiệt là xâm lấn vậy mà cuối So- cùng kiếm đâu có đủ chỗ. See, this is after the distraction. Đó là distraction anh chị. And then Và sau đó you need about 3-4 months bà cần khoảng 3-4 tháng until you will see và some các anh chị mới healing. thấy là xương nó mới lấp lại. Yeah. So Xương nó mới lấp finally, lại. there is bone in between. Xương nó mới lấp đầy cái khoảng mà chúng ta tách nó You ra. see the start, Là bắt đầu and this is a full expansion. và nới rộng. Yeah, see, there is like no bone there. Và ở đây chúng ta không còn xương. And Không có- after, Và this sau is đó- about 3 months later, Sau khoảng 3 you tháng sau start to see some bone. chúng ta bắt đầu thấy có xương. But yeah, the other problem, you Cái see, vấn đề là I was using a lower lingual arch, ở đây có một cái cung lưỡi. as I was afraid to see a relapse of this. Bởi vì chúng tôi đặt cái expansion. cung lưỡi ở đây, tôi sợ có sự tái phát. So just to Và chỉ Come để to the conclusions, yeah, chỉ để là giữ lại cho nó khỏi this technique cái, will cái kỹ thuật này. provide you with some gaps, Và cái yeah, kỹ thuật này nó cho chúng ta một but số khe hở, it's even not enough nhưng mà nó không có đủ, to retrocline. không có đủ để chúng ta The nghiêng lower cong size. cái răng cửa hầm dưới. So definitely you get Và rõ more ràng with at least one incisor và extra. ít nhất đó là chúng ta có được cái So khoảng to decompensate, it's better. cũng gần bằng răng cửa để chúng ta bù trừ, chúng ta di chuyển bù trừ. Yeah. So after that, Sau đó it was ready for the mandibular advancement. và bệnh nhân được làm thẳng hàng các răng để chuẩn bị This sẵn is, sàng cho cái việc mà đưa hàm dưới ra trước. The distraction and Sau khi nhổ răng space closure with the power chain. và chúng ta đóng lại, Mở và sau distraction, sau khi kéo giãn You see the và molars làm thẳng hàng, are still here, và chúng ta thấy thì các răng cối nó vẫn còn ở đây. and then yes, he had this mandibular. Look at the inside. They're Và still nhìn cái răng protruding. cửa. You see that? Still forward. So then he had Đó vẫn còn là mandibular đi ra phía trước. advancement. Bây giờ là bệnh nhân coi như sẵn sàng để chúng ta làm cái phẫu thuật đưa hàm dưới ra trước, And now, of course, the bite và is cái khớp almost cắn plus one. gần như hàng một. Yes, I had to do some interproximal Và tôi phải bài reduction kẽ to improve his bite và để cải thiện khớp cắn, and close some small gaps at the top. và chúng ta có một cây đóng cái khe You ở see, các this chị is thấy. the Đây là cái đường cắt surgical để cuts đường here. cắt xương để đưa hàm dưới ra trước. And you see the molars. Và thấy răng cối số 8 để đó, không biết để làm chi à. They didn't want to extract. Không nhổ thì để làm gì? This is the lateral calf Không after nhổ nhưng surgery. mà- Đây là cái phim đo đầu mà sau khi So kết thúc điều I trị. need to seat the bite. Chúng ta cần phải có một Và cây you sườn, see cây răng cửa hàm dưới nó vẫn bị nghiêng ra phía trước rất là nhiều. And then ready for Và the end. Yeah. đây là cái thốc, So at the end, it và looks lúc kết thúc okay. bệnh but nhân thấy ok, personal nhưng feeling, mà cái cảm giác riêng của tôi, It was- cá nhân của tôi a lot of work là nhiều việc quá, for nothing. Yeah. cũng chẳng để làm cái gì. And look, the lower Hãy nhìn đây, incisors are still protruding. và các cây Still. răng cửa nó vẫn còn nghiêng ra phía trước nhiều, Yeah, so the wisdom teeth are still there. và răng 8 còn ở đó. So that means, Điều đó có nghĩa you know, there are risks for relapse. even và có after cái nguy cơ tái all phát, of that. Yeah, you see, still protruding. và cây răng cửa nó nghiêng ra phía trước rất là nhiều. So I gave him another positioner Và just tôi cho to bệnh nhân một cái positioner keep everything và để stable. giữ hopefully. cho mọi stable. Yeah, and see the other plate is still here. Và chúng ta thấy cái plate ở đây Yeah, so we have the screws. là cái nẹp đó, rồi cái vít This của is phẫu thuật the chỉnh hàm đưa ra plate trước. from Cái the plate này là cái plate mà để nẹp vô để rồi mới kéo giãn And đó. the bite is improving with the Và position. khớp cắn nó được cải thiện với cái
với cái sự mà cái gài muối của mình. And yeah, this is the comparison. Đây là so sánh. Vertically, I think Theo chiều there đứng, was quite a good có change. một Yeah? chúng ta đã làm được việc rất tốt với chiều đứng. Even yeah, Ngay the cả- mandibular contour. Và cái đường viền của hàm dưới này, đường viền Better. ngoài da, ngoài thịt đó At của, the end, the và lúc chin của môi mềm á, is cầm more squared. cầm nó vuông hơn, But otherwise, you nhưng know, mà it's not a big change. nó không có sự Yeah, thay of đổi course, nhiều. the profile seems Và better. price yeah? profile tốt hơn, But you see what I mean? It's not a lot. và nó không quá nhiều. This is 4 years after. 4 and năm sau there was a little bit of relapse. at nó the có top. một cái I tái think phát khe hở gần như Probably, yeah, they're just a bit protruded. có nhô ra phía trước nhiều chút. I like now the Và bây giờ profile tôi thích cái is profile. looking good. Probably Nó because có thể it's tốt. grown up. Yeah? Có thể là do bệnh nhân lớn tiếp tục Maybe tăng at trưởng thêm least 25, 26. và tăng trưởng thêm ít nhất là tới 24 25 tuổi, And you see, và the bite is still stable. và cái khớp cắn nó vẫn là ổn định, And it's still wearing và the bệnh nhân positioner vẫn at còn night. đeo cái positioner và quần đeo. But when I Yeah. look at the Nhưng khi tôi insides, nhìn vào răng cửa, you see they're still Ít protruded. thì ở đây chúng ta có cái răng rất là nhô. Yeah, that shows Điều that đó cho chúng ta thấy rằng the destruction, khi osteogenesis of the mandible Cái is hàm dưới. actually, you know, not what we thought it could be. Yeah. cho nên á cái nới rộng So, hàm dưới bằng it's cách kéo giãn xương á, A very nó không little help nó không có thực sự là rất hiệu quả, to nó hữu ích cho chúng ta một chút thôi, get some extra space. chúng Yeah. ta kiếm được thêm chút khoảng thôi, nhưng mà nó sầm lắng quá. This is just one Đó, article đó là một cái bài báo mentioning đã nói rằng that after và sau this technique, sau cái kỹ thuật mà tạo you xương still kéo giãn, have răng cửa hàm dưới nó proclination vẫn còn bị nghiêng of ra the phía trước. lower incisors. Răng cửa hàm dưới vẫn bị còn nghiêng ra trước sau khi mà chúng ta So, tạo xương kéo giãn xương hàm dưới, đập xương hàm dưới ra kéo ra. we had more articles, you Chúng ta có know, rất là nhiều cái bài báo, after that, và sau đó and this technique cái kỹ thuật went này, down. và Yeah. khi So mà nhiều bài báo nó ra nowadays, kết luận như vậy, cái I thủ thuật think này bắt đầu nó tụt dốc, ít người làm very được, few, à, or maybe no one is still và using it rất ít, anymore. và dẫn đến là chờ không còn ai làm thủ thuật này nữa. As yeah, we gain very little. Bởi vì chúng ta cái mà chúng ta đạt được nó quá ít so với cái tính xâm lắng của cái thủ thuật. Yeah. Đó. So, Chắc chắn nhái có mùa có thời có thế. Yeah, I think Yeah. we can stop Yeah, here chúng for Chúng ta our nghỉ ở đây last tea Tại break. nhiều lắm. và để buổi giải lao cuối cùng của ngày. Yeah, so after this we will Sau bữa này, sau cái uống cà phê xong, look at the chúng ta sẽ sagittal and then và chúng ta vertical sẽ correction. chúng Yeah. ta sẽ nói đến cái chiều trước sau và chiều đứng, Yeah. So we will start with và that chúng here, ta sẽ bắt đầu với hết and gear then look at the different functional appliances. và xem xét những cái cách thức khác nhau của các cái khí cụ. So Hết gear đó. Các khí Biết cụ hay là không luôn. if we do 20 minutes, Lâu gonna như be vậy. 20, 36. 36. Yeah. 36, 36 quay trở lại các anh chị. Bây giờ là 15, 16 các anh chị, 15, 36 anh chị quay trở lại. Thấy chưa? Rugo